Chào em. Dạ, Em có biết anh trước đó không? em xem nhiều chương trình của anh lắm Ôi rồi. nó may quá rồi. Ôi nó may quá rồi. Em biết anh rất là mừng em ạ. Anh em mình còn biết nhau nhỉ? Dạ. Anh biết là ngày xưa khi em còn nhỏ đấy là bố mẹ phải kiểm soát rất là khó khăn thì mới có thể là nuôi em lớn khôn như thế này đúng không? Dạ. Nhưng bây giờ là khi mà đến với chương trình là do chương trình thuyết phục em hay là thuyết phục bố mẹ để bố mẹ thuyết phục em? Chương trình thuyết phục em nhưng mà em đã cân nhắc và suy nghĩ rất nhiều. Cân nhắc là vì cái gì? Cân nhắc vì là em không có thời gian. Để cho anh biết là em đang ở đâu? Hiện tại thì em đang là du học sinh ở Mỹ ở trường Charlotte St. Mary's, bang Minnesota, Hoa Kỳ. Cái trường cái dạy gì vậy? Trường đấy trường đấy thì chỉ là một trường cấp 3 thôi nhưng mà có một dự án âm nhạc và cũng mới khôi phục lại, cũng cách đây mấy năm rồi. Nên trong tương lai em dự định em sẽ làm gì? Tương lai thì em dự định em sẽ trở thành một pianist. Cho anh hỏi năm nay là Vinh bao nhiêu tuổi rồi? Em năm nay 18 tuổi ạ. 18 tuổi. Các em la gì vậy? Các em bình tĩnh nha, hãy để cho tài năng của chúng tôi làm việc. Bây giờ cho anh hỏi nè, chắc chắn các khán giả và cả giám khảo luôn cũng sẽ đang hỏi là bây giờ Vinh thì cũng là đánh đàn thôi, thì đánh đàn như thế nào gọi là tài năng? Ngày hôm nay chúng tôi đưa ra thử thách. Thị giác cảm âm có 50 bản phổ thuộc 2 trường phái cổ điển và hiện đại. Giám khảo sẽ tùy chọn ra một bản phổ bất kỳ. Người khiêu chiến sẽ được cách âm hoàn toàn. Dùng thị giác cảm nhận âm thanh để đoán tên của tác phẩm, đồng thời biểu diễn lại chính xác tác phẩm đó. Đoán chính xác 2 trên 3 tác phẩm thuộc mỗi trường phái. Thử thách thành công. Có nghĩa là vậy. Đánh dạo đầu sao em không cần biết, nhưng em nhìn vô cái accord thì em biết là cái bài gì luôn. Đúng không? Tại vì nhiều người ta đánh bằng nhiều cách mà đúng không? Đúng rồi, có nhiều cách cover riêng biệt. Ok, mà chỉ cần nhìn vào tay em biết là bài đó bài gì luôn. Nhưng mà nếu nhạc pop nó cũng còn dễ em. Có cái nào thử thách hơn, nghe nó dễ sợ hơn không? Thật sự thì nhạc pop của em không phải là một thế mạnh. Em mạnh nhất về là classical. Classical luôn hả? Cổ điển hả? Em là người chơi classical thì cũng phải hơn chục năm. Hãy định đoạt xem độ khó mà thử thách bạn đưa ra là bao nhiêu. Thưa quý vị, chỉ nhìn thôi nha. Trong khoảng 30 giây đầu thôi bạn đã biết bài đó bài gì. Mời quý vị. Vũ Cát Tường cho điểm là cái thử thách mà chương trình đưa ra là một thử thách nâng cao hơn so với cơ bản ở trong trường. Và tôi nghĩ là những người mà chuyên nghiệp thì đây không phải là một cái thử thách khó. Huống chi là Thế Vinh đã học 10 năm rồi. Bốn điểm. Và mời ca sĩ Tóc Tiên. Bản thân Tiên thì mình luôn ngưỡng mộ những ai mà có một cái niềm đam mê một cách dữ dội cho một cái vấn đề gì đó. What? Vì sao là Tóc Tiên cho 5? Chưa đủ thuyết phục Tường. Cho anh hỏi vì sao? Em có thể giữ lại những cái gì suy nghĩ của mình để trả lời sau khi xem bạn được. Tại vì em không muốn bị ảnh hưởng đến phần trình diễn của bạn. Ok. Nghe thì thực ra rất là dễ. Như bản thân Tiên là không có được học về piano chuyên nghiệp, nhưng mà khi dụ mình nghe một cái bản nhạc thì mình vẫn có thể la theo được. Bởi vì cái vòng hòa thanh thì nó cũng chỉ gói gọn như vậy thôi đối với nhạc trẻ. Nhưng mà bạn ấy không muốn nghe. Một cái người mà chơi nhạc thường lắm rồi á thì họ nhìn cái phím đàn họ sẽ biết cái tiếng nó ra như thế nào, không cần nghe. Mời giám khảo Lại Văn Sâm. Với tôi thì biết chơi đàn piano mà lại chơi cổ điển đã là quá siêu rồi. Còn điểm thì nói thật là nhìn Cát Tường, tôi tin tưởng cô ấy. Bốn điểm. Cô ấy là đúng nghề của cô ấy. Biết đánh đàn. Vậy là cái vòng này là chỉ theo Tường thôi. Dạ vâng. Đúng rồi, chứ đẩy trách nhiệm cho con. Chị Tóc Tiên đặt niềm tin cho em tới 5 điểm. Em ráng trả lại cho chị một cái kết hợp lý nha cưng. Anh chúc em may mắn. Xin cảm ơn. Ok. Thưa anh Lại Văn Sâm với lại Tường thì tôi thấy là 4 điểm thật sự cũng là cao.
Tại vì tôi nghĩ là đây là âm nhạc thì chắc là các bạn sẽ khó hơn và cho điểm thấp hơn. Vì sao ạ? Đáng lẽ là 3 cộng 1 mới đúng. Và 1 đó chính là 1 của cái chất nghệ sĩ của Thế Vinh. Trong âm nhạc mình có học một cái môn gọi là ký xướng âm. Tôi nghĩ là em không cần nghe cái âm thanh đó, em nhìn được, em biết đó là vị trí của nốt mi, chắc chắn trong đầu em sẽ vang lên được nốt mi. Cho nên là đối với Tường đó không phải là một thử thách mà quá khó. Nhưng mà cái mà Tường thấy phục ở em á, đó là cái khả năng em chơi cổ điển. Tường cũng nghe những cái thông tin của chương trình làm để tìm được cái cô mà đánh cái bài này cho em á, gọi là mò kim đáy biển đó. Là cái cô này là một cô tiến sĩ về âm nhạc. Cô ấy đang giảng dạy tại Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh. Và cô này mới là cái người duy nhất dám nhận lời chúng tôi, bởi vì cái bài này đưa ra nó quá khó và cái độ an toàn khi đánh nó thì nó quá cao. Nên chỉ có cô mới là người đủ tiêu chuẩn để dám nhận lời tham gia chương trình siêu trí tuệ của chúng ta mà thôi. Bây giờ giữa 25 cái bài cổ điển với lại 25 bài pop, em thấy cái nào em khó hơn? Nếu mà nói ra thì em thấy pop là Pop khó hơn đúng không? Mình giờ cổ điển nhiều hơn, còn cái pop lâu lâu mới chơi. thật sự là pop thì cũng làm em cũng mới lấn sân sang được có mỗi 2 năm thôi. Đó, quý vị thấy không? Nó ngược ngạo vậy đó. Thành thử là cái khó đối với bạn là dễ, mà cái dễ với bạn lại khó. Anh Nam, anh nghĩ sao? Anh có thú vị với cái thử thách này không ạ? Tôi cũng đang phải suy nghĩ rất là nhiều. Tôi cũng đồng ý với Cát Tường ấy. Ở đây ấy, bạn có cái năng lực về âm nhạc và đấy là cái tài năng của bạn, không ai có thể phủ nhận. Và những cái người nào mà có tài năng về âm nhạc thì tôi cũng nghĩ rằng là khi mà nhìn người khác đánh đàn thì bao giờ ấy nó cũng chuyển sang cảm giác vận động của chính đôi tay của mình, và từ đó thì nó có những cái cảm giác về mặt âm thanh. Ở đây nó có cái sự liên kết một cách tự nhiên giữa những cái người mà đã tập luyện lâu năm. Đấy là cái vùng trầm là liên quan đến thị giác, vùng thái dương là liên quan đến thính giác, và có thể là liên quan đến cả thùy đỉnh là vùng vận động. Đối với tôi thì mức độ khó của thử thách này không cao. Thưa quý vị, đánh là một chuyện, nhìn mà biết được bài đó là bài gì là một chuyện. Bởi vì khi không có âm thanh nó rất khác. Đúng rồi. Và cái thứ hai nữa, thưa quý vị, đã nói là bài pop mình biết là accord, đồng ý. Mình nói là mình nói thôi chứ nó di chuyển ngón tay rất là nhanh. Tôi chỉ muốn nói thêm một tí thế này thôi, tức là ở đây chúng ta đến với chương trình này thì ai cũng có một cái tài năng về một cái lĩnh vực nào đó. Tuy nhiên là cái mức độ khó so với cả cái tiêu chí của chương trình là siêu trí tuệ thì tôi đánh giá rằng là cái độ khó của thử thách này nó sẽ thấp hơn một chút. Nhưng mà tôi sẽ đánh giá rất cao nếu chỉ trong một vài giây Thế Vinh có thể nhận ra được ngay bài đó là bài gì. Vậy em cố gắng càng nhanh càng tốt nhé, và chứng minh cho mọi người thấy đây là một tài năng thật sự. Cố lên em trai. Thưa quý vị, chúng tôi xin được mời quý vị và các bạn gặp gỡ người hỗ trợ cho bạn trong phần thi đầu tiên nhạc cổ điển. Xin được giới thiệu tiến sĩ âm nhạc học đến từ Hàn Quốc, hiện nay đang giảng dạy tại Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh, cô Eva In Young Ju. Xin chào cô. Cô có nói được tiếng Vietnam không? Được. Được chút xíu. Ok. Cô giới thiệu một tí về mình đi. Tôi tên là Eva In Young Ju, người Hàn Quốc. Tôi sống ở thành phố Hồ Chí Minh 13 năm rồi. Tôi dạy ở Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh từ 2008. Cảm ơn các bạn. Xin một câu hỏi nữa thôi trước khi cô đánh đàn, là cô nghĩ như thế nào về bạn Thế Vinh đây ạ? Vinh là nghệ sĩ rất giỏi, very prospective young pianist, very focused. You know, to be a musician is a very special thing. Cảm ơn những chia sẻ của cô và mời cô vào đàn. Và mời em vào một cái chiếc hộp nho nhỏ này nơi sẽ được cách âm. Mời em vào. Tường bóc mà anh cưng. Nhưng mà có sheet nhạc nào? Nhịn nào mà nó dày đặc á. Học cổ điển thì rất là khó.
cái chuyện nhớ bài nó rất là quan trọng, và khi mà đã nhớ rồi bạn không cần nhìn mà bạn đánh theo quán tính luôn. Thấy chưa, không cao mà leo chi gì thì cái Anh nè nè. Làm nhanh cao nghe lắm. thì không cao mà gió cho lấy tới thôi chứ. Đó, coi luôn đi. Đó, nào khó. Này khó nè. Rồi được rồi, lựa đi cưng, đại đi. Được rồi. Dạ, xin mời cô. Đèn xuống. Chuẩn bị. 1 2 3, bắt đầu. Rồi xong. 4 giây. Thế Vinh chỉ cần nhìn cái bàn tay lướt ở trên phím đàn và trong vòng có 4 giây, cái tốc độ rất là nhanh. Mời em. Chưa kịp đàn gì trơn mà em biết bài gì luôn rồi. Beethoven Piano Sonata số 23. Thưa cô, đúng hay sai? Đúng. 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 Cô chưa kịp đàn. Qua đàn đi em. Trời ơi, rớt nước mắt. Cái tốc độ xử lý và cái năng lực tưởng tượng về mặt âm thanh rất tốt. 10 năm bạn làm như vậy thì Tường không ngạc nhiên. Cái người mà ngồi ở ngoài thì trời ơi bài này dễ ẹt ngang cái biết liền bản sonat nào vân vân. Nhưng bạn ấy không có nghe, mọi người phải quên mất là bạn ấy đang đứng trong phòng hoàn toàn kín và chỉ thấy những cái ngón tay thôi. Xuất sắc thưa quý vị. Cái bài này anh nhìn vô anh cũng có thể hiểu được là khó đánh. Cái bài này khó không cô? Khó. Có nhiều người làm được như bạn không? Không nhiều. Không nhiều. Dạ, xin cảm ơn sự có mặt của cô trong chương trình Siêu trí tuệ ngày hôm nay. Thưa quý vị, cô Eva Eunyoung. Xin cảm ơn cô ạ. Quý vị và các bạn thân mến, bây giờ sẽ tới cái phần mà bạn cho là khó hơn, mặc dù chúng ta nghe thì có vẻ là dễ hơn. Đó là nhạc khó pop. hơn. Và riêng cái phần này chúng tôi có mời đến đây một cô bé rất là hot ở trên mạng về cái mảng piano. Xin giới thiệu quý vị, nghệ sĩ piano Ân Con. Rồi. Xứng đôi quá. Chào em. Dạ, em xin chào quý vị ban giám khảo, quý vị khán giả và anh Trấn Thành ở đây. Em là Anh Con, tên thật của em là Nhã Ân và em là một nghệ sĩ piano chuyên cover các bài nhạc pop của Việt Nam trên YouTube. Em thường làm những cái bài nó theo cái cách gì? Nó lạ hơn những người bình thường mà người ta có thể chú ý đến em nhiều. Cái style của em đàn nó không có quá khác biệt, nhưng mà theo em nghĩ cái phong cách em làm minimalism là những cái gì gọi là đơn giản nhất thì nó dễ dàng chạm vào trái tim, thì các bạn để ý đến em nhiều hơn, các bạn thích nghe những bài nhạc của em để thư giãn. Đúng, cái gì tối giản là không bao giờ lỗi mốt theo thời gian, đúng không quý vị? Ok, mời em qua đó. Bây giờ tóc tiên nhạc trẻ tới em, lựa một bài cho bạn đánh đi cưng. Vô nhà chơi. Ok, nhưng mà thật ra bài này cũng sẽ hơi khó đó, hơi gọi là hơi thử thách. Tiên chọn bài gì mà thử thách để tôi coi bài để... thách thiệt. Thử thách đúng không?
Bây giờ mình đừng có nói để cho xem khán giả nhận ra hay không. Còn nói gì nữa, nghe thôi. Em ơi, cái bài này khó đánh lắm. Cái bài này không ai làm được đâu, có mình em thôi. Xuống đèn. Bắt đầu. Xong. Xong. Muốn nghe tối giản là cái gì chưa kịp nghe 4 nốt. Tôi giận thiệt. Bây giờ nè, tôi làm cái điều này quý vị mới thấy nổi da gà. Em trai qua đây. Bây giờ mình thử thách cái này mới ghê nè. Em là chỉ dòm ngón tay không thấy âm thanh đúng không? Anh cho cái người nghe âm thanh, em đố anh Sâm bài này bài gì. Đúng không? Anh ngồi ở ngoài này anh nghe, còn người ta ngồi đó người ta nhìn ngón tay. Em đố anh Sâm bài này bài gì mới ghê. Bố tôi có nói rằng biết thì thưa thốt, không biết thì dựa cột mà nghe. Riêng về lĩnh vực âm nhạc thì mình rõ ràng là mình không biết rồi. Cát Tường ơi. Quyền trợ giúp. Chị Tóc Tiên ơi. Ủa em có nghe được? Em biết bài này nhưng mà em sẽ không nhớ tên, nhưng em sẽ nhớ được cái câu nhạc đó. Tôi rất khâm phục các bạn mà có trí nhớ ấy. Tôi không hiểu làm sao, ví dụ như các bạn Cát Tường hay là Tóc Tiên hay các bạn ca sĩ, các bạn có thể nhớ được nhiều bài hát đến như thế. Dạ. Tôi thì ngày xưa cũng hay ca hát lắm, nhưng mà mỗi tội là mình không thể nhớ được. Em ghẹo anh thôi, em làm khó anh thôi chứ. Cái nhạc của anh Sâm là một cái thể loại nhạc khác. Ví dụ như này. Еще немного, еще чуть-чуть, последний бой, он трудный самый. Đây là nhạc của ảnh, có hiểu không? Bây giờ mới là em. Cái bài vừa rồi, theo em chưa kịp 3 giây mà em đã nói ok rồi thì nó là bài gì? Đó chính là bài Mặt Trời của em, do ca sĩ Vương Ly thể hiện. Đúng không em gái? Dạ chính xác ạ. Chính xác. Wow. Tiên đánh giá rất là cao về cái độ khó mà thử thách chương trình đã đề ra cho Thế Vinh. Vì mình rất là ngưỡng mộ Thế Vinh. Bây giờ bạn này sẽ đánh lại cái bài này. Mời em. Làm cho nó khác biệt một tí. Bắt đầu. Nó không còn là cái năng khiếu âm nhạc nữa rồi. Nó là một cái trí nhớ tuyệt vời. Tường phải công nhận là Tường vẫn ấn tượng với cái tốc độ của bạn ấy. Chỉ cần nghe qua có 1-2 giây mới có đánh một cái là đánh exactly the same luôn. Chính xác 100% luôn. Xin một tràng pháo tay nồng nhiệt cho em trai thưa quý vị. Rất xuất sắc. Mà em này là đánh theo cái kiểu ballad nhẹ nhàng, còn em trai này nó hơi giật giật một tí. Hơi nó... jazzy. Dạ, jazzy hơn. Thử thách kế tiếp. Anh Nam đi. Cho anh Nam đi. Rồi, dây kia lê, chiếc nhà nhỏ bé của em đi, dây full house đi cơ. Cái bài mà anh Nam anh chọn là bài gì đây? Anh mời em. Music. Xong.
chưa kịp nghe luôn. Ủa chưa kịp nghe bài gì? Chưa kịp nghe Em luôn. nghe bài gì không? Thì có tôi giận ghê. Tường nghe lời bài. Con không nghe. Không biết thiệt. Hồi nãy tôi cắt cớ tôi hỏi anh Sâm là tại vì anh không có nghe mấy cái nhạc trẻ dạo này gần đây của tụi mình. Bây giờ tôi mới hỏi cái này nó còn cắt cớ nè. Bây giờ mới ghê nè. Hỏi Tóc Tiên bài này bài gì? Tôi đố em biết. Chưa kịp tập trung nữa. Anh có thấy cái mặt em nó đang rất là mồm chữ A chữ O loạn xà ngầu hết Quay rồi. đi cưng. Bây giờ mình mới cho người ta thấy mình là tài năng như thế nào. Em nghe rồi đúng không? Đó, tôi đố em bài này bài gì? Chưa Không kịp nghe. biết. Vũ Cát Tường, một nhạc sĩ đại tài mọi thời đại. Trời thôi. Bài này bài gì cưng? Anh nói lát em độn thổ không kịp giờ. Em cũng không biết bài này luôn. Anh nói cho tụi em nghe, bài này hiện nay hot, nhiều ca sĩ cover lắm. Bây giờ 1000 bài cover đúng không em? Nhiều bài chơi Thậm chí hàng triệu ấy chứ có phải ít đâu. Hàng triệu chứ có phải ít đâu. Anh không muốn em nói tên bài. Bước qua đàn đúng anh thưởng cho cây kem đi. Để coi tài năng là cái gì. Bài gì ta? À, anh ơi ở lại. Mời quý vị quá mục. Anh ơi ở lại. Chứng kiến từ đầu đến cuối, bạn ấy cảm âm bằng thị giác. Và bạn biết là đang đánh bài gì, bạn ra bạn đánh lại y nguyên như thế. Ghê gớm thật. Mà cái này mới dạo rồi đó. Dạo thôi. Bây giờ em thấy em chỉ bắt đầu già rồi đó. Cảm ơn em trai. Em qua đây. Đó là bài Anh ơi ở lại của Chi Pù. Trước tiên thì phải là cảm ơn bạn Ân Con đã đến với chương trình rất là nhiều. Nhạc Dạ. em rất là hay. Tối nay anh về anh search YouTube anh nghe liền nha. Cảm ơn em đã đến với chương trình. Cảm ơn anh. Em tâm phục khẩu phục chưa? Hay em muốn chọn thêm một bài nữa? Không, bây giờ em muốn đổi cái cách thách thức đi. Bạn đã học cổ điển thì bạn sẽ biết là nó khó ở kỹ thuật. Còn khi bạn tập nhiều, nó sẽ thành một cái phản xạ luôn. Bạn không cần nhìn bài, bạn không cần nhìn nốt, bạn vẫn có thể đánh được. Em nghĩ kỹ thuật nó cũng là một chuyện, nhưng mà cái nếu mà muốn đánh được hay được cái tác phẩm Đấy, đấy nó đúng đúng. được theo cái muốn mình nó rất là khó khăn. Đúng. Nếu mà bạn nhỏ lại 10 tuổi mà thật sự, ví dụ như là kể cả bài đó bạn không biết luôn, khi đánh lên, bạn đánh lại y chang như vậy thì mới gọi là Tường muốn khán giả thấy cái khả năng khủng khiếp của Thế Vinh trong cổ điển. Cái thử thách cụ thể em đưa ra là gì? Tường muốn coi cái khả năng thẩm âm và cái khả năng tiết tấu của em. Ví dụ như một hợp âm thì nó có khoảng là 7 chẳng hạn. Như cùng một lúc Tường đánh, em đọc được tên của nốt nhạc đó không? Cũng có thể. Tường có thể lên làm thử. Độ khó được tăng dần bởi giám khảo Vũ Cát Tường. Thế Vinh sẽ ứng biến như thế nào trước tình huống bất ngờ này? Em nghe và em đoán coi là có bao nhiêu nốt thôi. Những tên nốt đó là gì thôi. Thử nha. Đánh lại lần nữa. Sáu. Đúng, 6. Đọc tên. Son, Re, Son, La, Si dáng, Re. Ok. Khi nãy nó vô hợp âm, bây giờ nó đâu có vô nữa. 6, Đó là Re, La, Si dáng, Re, Fa. Đúng. Hài lòng với sự thể hiện của Thế Vinh. Cái hay của em Tường nghĩ trong cái phần này nó chính là cái tốc độ. Và Tường mong chờ là ví dụ như là đánh một cái đoạn gì đó mà em không biết trước được đó là bài gì, và em cũng không cần biết, nhưng mà em phải đánh lại y chang như vậy thì nó sẽ đúng cái mong chờ hơn. bây giờ vậy đi. Để cho em mong chờ được chờ mong thì em lên em chỉ cần mô phỏng lại để người ta nghe, người ta nhận ra cái bài đó thôi là được. Thôi em không cần biết bài gì, nhưng mà em chỉ cần đánh lại giống cái giai điệu đó, nó đã là cái khả năng rồi.
Thử thách mới giám khảo Vũ Cát Tường dành cho bạn. Đây là bài bạn chưa từng nghe. Tường sẽ đánh một đoạn melody bất kỳ mà Tường mới nghĩ ra thôi. Nó không có một cái gì hết thì em chỉ cần đánh lại cái giai điệu đó. Ok, đơn giản thôi. Cái thử thách này cũng khá là thú vị. Cát Tường chơi một bản nhạc bạn sáng tác ngẫu hứng tại chỗ quá khủng. Chỉ cần đánh hợp âm thôi. Hợp âm thôi là quá giỏi rồi. Ok. Đúng rồi. Cái người nào mà hoạt động được phần sáng tạo và đặc biệt là nhạc cổ điển á, cái khả năng tư duy về não phải của họ rất là cao. Thêm điều nữa. Ok. Thêm vô. Đó là một cái đoạn nhạc là Tường nghĩ ra ngay lúc đó và em không hề biết là Tường sẽ phải đánh cái gì. Rồi. Xuất sắc. Thưa quý vị, cái bạn này tôi để ý là bạn mê cái âm nhạc nó hơi có tính đột phá và nổi loạn một tí. Bạn thích cái gì nhấn nhá của jazz. Nên hồi nãy Tường đánh theo kiểu pop, bạn đánh lại thì nó giật hơn tí theo kiểu jazz. Có thể nó tinh tế hơn, nó có những cái feel của riêng em ấy. Cho chị được quay lại đúng với lại cái khiêu chiến của bạn này trong siêu trí tuệ. Khiêu chiến của bạn tên đủ là gì? Thị giác cảm âm. Đúng. Tức là bạn phải nhìn. Còn một cái người đã có năng khiếu về âm nhạc, cái chuyện họ nghe, họ làm lại là cái chuyện đơn giản. Đồng ý với Tóc Tiên. Đây là cái thị giác mà thưa quý vị nói thì mình nghe nó dễ lắm. Thực sự. Nhưng mà tôi nói thiệt quý vị, hồi nãy quý vị ngồi ở đây, những người đi hát hàng ngày, những cái bài Anh Ơi Ở Lại của Chibu hát mà mình nghe mình còn không đoán được, trong khi bạn nhìn mấy cái nốt đầu tiên. Xin lỗi, làm sao mình biết cái con bé đó nó đánh vô melody đầu tiên hay nó đánh vô hợp âm đầu tiên, đúng không? Thì em mới nói là cái hay của bạn này là cái tốc độ bạn nhận ra nó rất là nhanh. Chị nghĩ cái hay là cái cách bạn dùng thị giác, dùng chính cái xác. vision, bạn hình tượng hóa, tưởng tượng hóa lên những cái nốt nhạc đó và tưởng tượng ra thành âm thanh. Và quan trọng hơn hết thưa quý vị, nếu như quý vị muốn cảm nhận được giống như bạn cảm nhận tới đúng cái đoạn người ta đánh đạt, quý vị mute cái tiếng đi, đừng nghe nữa. Cái đó khó hơn rất nhiều lần. Và tất cả những bạn mà đang học musician thử làm giống bạn coi được không? Tắt tiếng có đoán được như bạn hay không thôi. Cái đó nó mới hay. Từ nãy giờ mình nghe mình bị cái thính giác nó chi phối não bộ thì mình thấy nó dễ quá, nhưng còn khi bạn nằm trong này chẳng nghe một cái gì cả, nhìn một hai cái đầu trong vòng chưa tới 2-3 giây đoán được luôn cái bài đó. Một lần nữa tôi khẳng định siêu trí tuệ Việt Nam. Thưa quý vị, để cho mọi người tâm phục khẩu phục, bạn muốn tặng cho chương trình một bài ngay bây giờ. Tại vì quá nóng em xin phép em cởi áo ra. Không dám cãi em, anh giữ áo cho em. Anh giữ áo cho em. Lát nữa anh trả lại đúng y vậy. Dễ thương quá. Thế Vinh thể hiện được cái sự nghệ sĩ của mình, say mê, có những phẫn nộ, cả những cái cảm xúc phức tạp từ trong người của Thế Vinh thể hiện qua phím đàn. Bạn ấy khác thôi, bạn ấy đặc biệt thôi, và mình càng trân quý hơn cái tài năng đó, bởi vì một cô bé rất trẻ, niềm đam mê ăn vào máu của bạn ấy rồi, máu thịt của bạn ấy rồi. Như đang giận em hay gì á. Cái bài vừa rồi thưa quý vị là bài bất bình với giám khảo. Vinh ơi, em giỏi lắm nha Vinh. Chúng tôi cũng xin được cảm ơn đơn vị đàn Steinway Son đã tài trợ dương cầm cho chương trình. Mọi người đang rất là cố gắng để tìm ra tất cả những cái tiềm ẩn trong em để mang đến cho chương trình siêu trí tuệ Việt Nam những sự thuyết phục tuyệt đối. Và bây giờ như tôi đã nói,
tất cả những sự ngưỡng mộ hay là những sự đánh giá sẽ quy đổi ra điểm số. Xin mời giám khảo Thành Nam. Giống như là lúc đầu tôi cũng đã nói, tôi vẫn giữ nguyên cái quan điểm của tôi, nhưng mà tôi ấn tượng vì là chỉ trong một vài giây đầu tiên thôi, Vinh đã nhận ra được bài hát đó là bài hát gì rồi. Và thông qua một số thử thách của mọi người ấy, thì ngay kể cả trí nhớ về âm thanh của bạn ấy cũng rất là xuất sắc. Và cái tài năng mà tôi muốn là vinh danh bạn ấy nhiều hơn, đây là tài năng về âm nhạc. Thế còn để mình đánh giá về năng lực gọi là siêu trí tuệ thì chúng ta cần phải có thêm những cái tính đa nhiệm, nhưng mà tôi vẫn rất là ấn tượng với cả cái tiết mục và cái thử thách mà bạn đã vượt qua ngày hôm nay. Và thưa quý vị, điểm số mà giám khảo Thành Nam dành cho bạn như sau. ...91, chúc mừng em vượt qua thử thách và bước tiếp vào vòng thứ 2 của chương trình. Thưa quý vị, xin được giới thiệu thành viên mới sẽ gia nhập đại gia đình siêu trí tuệ Việt Nam, bạn Thế Vinh.